Cô cũng mất được chiếc xe trên này. Lại thêm cũng hai không? Anh ơi. Mấy vàng đó 5.000. Anh, có lại thêm mai luôn. Một cái này, một cái này, cái 15. Cái 5. Con lớn này, con nhỏ nó bao 20. Ở đây cái đây, 5 hổ 15, không lấy 3 hổ thôi. Bỏ ô tô mới chan nước mắm. Bình thường. Rồi 5 bình thường với kia 2 bình thường. Mai đưa luôn. Mai đem cho chị 100.000 nha. Kêu thằng cơ gì đó. Ngọc cơ Ngọc gì đó chở xuống 100.
Con có đập vịt chưa? Không, chưa đập vịt luôn. Mặn mặn đi cho nó đủ. Đây gọi là mình bánh nó đó. Cái này biết sạch ấy nữa ha. Dạ.
Vâng ngày á. Dạ. Dạ lâu ngày ạ. Mấy thằng đậu cưa rồi đây. Một là có trao rồi gì cứ con người ta tự ái qua cái thấy nhà cũng là ve giả ớt với tỏi rồi gì rồi. Mày cái xe ăn luôn hả? Đưa một chiếc nữa. mình Chiếc còn lại.
Vậy đã Ngồi vô gần.
Sáng nay con Mai nó đặt cho tao cái mai còn quay được đó. Cắt đôi, cứ đôi một đi. Cắt làm 8 cái. Đủ mỗi người một miếng đúng không? Ui, hay dữ thì chơi, không đếm đâu nha. Rồi, cho anh xin phép lên món nha. Được không? Thầy có chuẩn. Đây mới là tầm dệt nè. 50 đúng không? 50. Mấy củ nhà mình phải mấy củ mới được chứ. Không không hả? Hai củ hay một? Em. Ăn được chưa mẹ? Đậu nành, đậu xanh, đậu phụng, đậu đá, có lên ăn cho anh em ơi. Yêu yêu.
Thank you.